So với đá thật, sơn đá nhẹ hơn, dễ thi công và tiết kiệm chi phí đáng kể. Đá thật thường nặng, khó vận chuyển và cần kỹ thuật cao để ốp lát, trong khi sơn đá có thể thi công trực tiếp trên nhiều bề mặt, kể cả tường cong hay góc cạnh. Ngoài ra, sơn đá vẫn giữ được vẻ đẹp tự nhiên với hiệu ứng vân đá sống động, nhưng lại linh hoạt hơn trong thiết kế và bảo trì. Đây chính là giải pháp thay thế tối ưu cho công trình hiện đại. Sơn đá được thi công bằng súng phun chuyên dụng, giúp thợ sơn phủ nhanh chóng, đồng đều và tạo ra hiệu ứng hạt đá một cách nhất quán, chân thật nhất. Với các loại sơn đá cao cấp của Thanh Nga Sơn Đá, đều có lớp phủ bề mặt có khả năng chống thấm, chống rêu mốc và chống tia tử ngoại tốt. Điều này giúp bề mặt giữ được màu sắc và hiệu ứng lâu dài theo thời gian. Sơn đá không chỉ là giải pháp về kinh tế ban đầu, mà nó là xu hướng cho công trình kiến trúc hiện đại. Hãy cùng theo dõi Thanh Nga Sơn Đá để thấy rõ những ưu điểm này vào công trình thực tế như thế nào. Đây là các công trình tiêu biểu mà Thanh Nga Sơn Đá đã thi công. Anh sẽ đi thật xa bỏ tôi, yêu thương anh ăn